Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Củi TV. Mùa hè đã đến thật rồi. Trong cái tiết trời nóng bức thế này thì làm tàu hũ trân châu đường đen để giải nhiệt mùa hè quá là thích hợp. Tàu hũ béo béo, thơm hương vị của đậu nành kết hợp với trân châu mềm, dẻo, tan chảy trong miệng. Một món ăn thanh mát chỉ cần mua sữa đậu nành trong hộp là có thể về nấu được rồi. Nào, hãy cùng vào bếp thực hiện với Bếp Củi TV nha. Đầu tiên ngâm 14g gelatin lá vào tô nước lọc. Thời tiết nóng quá thì các bạn cho vài cục đá vào tô để cho gelatin không bị tan chảy nha. Mình chuẩn bị 500ml sữa đậu nành không đường cho vào nồi. Hộp sữa đậu nành này thì mình cũng có thể mua bất cứ siêu thị nào cũng có đó. Thay vì dùng đường thì mình cho 2 muỗng canh sữa đặc vào để thơm và béo hơn. Các bạn cũng có thể tăng giảm độ ngọt tùy theo gia đình của mình. Tiếp theo cho 200ml sữa tươi không đường. Và cuối cùng là 100ml kem tươi whipping cream cho món tàu hũ được béo và ngon hơn. Mình nấu hỗn hợp trên lửa nhỏ, sau đó cho gelatin vào và tiếp tục khuấy cho đến khi gelatin được tan hoàn toàn rồi tắt bếp. Nhà mình sẵn có mấy cái ly nhỏ này nên mình đổ vào ly luôn. Với công thức này thì mình đổ được 5 ly nha các bạn. Xong rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh để khoảng 5 đến 6 tiếng để tàu hũ được đông lại. Trong lúc chờ đợi mình sẽ chia sẻ cách nấu trân châu đường đen được mềm mà để lâu không bị cứng lại nha. Với 200g trân châu đen mình sẽ nấu 1 lít nước lọc trên lửa lớn. Nhớ là để nước thật sôi mới cho trân châu vào. Mình khuấy đều trên lửa lớn khoảng 5 phút rồi đậy nắp lại nấu ở lửa vừa khoảng 30 phút nữa là tắt bếp. Các bạn lưu ý nha, tắt bếp rồi sẽ ủ trân châu 30 phút nữa mới làm trân châu mềm mà không bị sượng. Sau đó vớt trân châu ra, rửa lại với nước để các hạt trân châu không bị dính lại. Tiếp theo mình sẽ cho trân châu vào nồi lại. Cho 2 vá canh trà bí đao vào. Trà bí đao giúp cho trân châu có mùi thơm phức luôn đó. Và 50g đường đen. Nấu trên lửa nhỏ khoảng 5 phút. Cho nồi trân châu sôi lên là tắt bếp. Wow, thành phẩm đã ra lò rồi đây. Hóng ghê. Để lấy tàu hũ ra một cách dễ dàng, mình sẽ cho tàu hũ vào thau nước ấm khoảng 1 phút. Rồi nhẹ nhàng úp vào dĩa. Không thì mình ăn trực tiếp cũng được luôn ha. Nhìn tàu hũ núng na núng nính như cây má em bé, muốn cắn một phát liền luôn. Thêm trân châu vào nữa là quá hấp dẫn. Tàu hũ trân châu đường đen để giải nhiệt mùa hè quá là thích hợp. Tan chảy trong miệng, thơm béo của kem tươi và sữa đậu nành, trân châu mềm và dẻo. Một món ăn đơn giản rất thích hợp để xua tan cái nắng mùa hè này. Chúc các bạn thành công với món tàu hũ trân châu đường đen này nha. Hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.